hồ sơ bệnh án này, đây Đúng đây. cái xương dán ở dưới bàn chân, những cái là mình nhốt người không xin phép ai, mình nhốt ở đấy là coi như là mình có tội à? Quan trọng là ý kiến của em thôi. Giờ em muốn giải quyết hài hòa hay là giải quyết theo pháp luật? Thế thì mình giải quyết tình cảm nhé, được không? Bây giờ cho em một. Nếu thế thì theo ý kiến của chị Nhật đi. Đấy đấy tiền của sức khỏe của Nhật thôi, thì đấy 15 triệu là theo cô nhận không? Mua cầm hộ anh. Em cần. Chị Nhật cứ cầm lấy. Anh Ký ơi, cái mở cửa đây trong nhà. Yeah. Con anh Ký ở trong nhà. Yeah. Anh Ký ơi. Yeah. Ở trong phòng. Ở trong đây xem. Ở đây xem. Này hôm qua kia đi khảo sát công trình vùng cao, trần lấy bị ngã đèn thế, xong mình ấy bị tuột cả cô Nhật nữa. Số mình hôm nay đèn. Anh Ký ơi à? Anh Ký. Ai gọi mình nhỉ? Sức mà Anh ở nhà. Anh nhà. anh nhà mà. Sao em gọi từ nãy giờ thấy thưa đấy? Thì anh thưa nhưng mà không nghe rõ, hay là chú nuôi à? Thế chân của anh bị làm sao này? Anh thì đi công tác đúng không? Đi công tác thì dùng cao, xong là bị ngã. Ngã. Có thật không đấy hay là anh giả vờ đấy? Anh thật mà, chứ anh làm sao giấu các chú được. Đi xem công trình ấy, vùng cao thì nó trơn quá nên ngã. Bị ngã xe. Lái xe. Mà chắc là anh cũng biết tại sao hôm nay bọn em lại đến tìm anh rồi đúng không? Anh cũng biết gì đấy. Chú về thì chắc có việc rồi thì anh. Phải có việc mà quá có việc đấy chứ. Anh có biết tại sao anh lại tự ý giam giữ Nhật đây không? Anh có biết tự ý giam giữ người khác là phạm pháp không? Thì anh biết, anh biết một tí là hôm đấy anh cứ cho cô Nhật là anh bảo cô Nhật đi làm cho anh, thì cô Nhật không chịu thì anh mới biết cô Nhật vào cái phòng của anh thôi, văn phòng của anh làm nhiều thôi. Thì anh bảo người ta không đi làm thì thôi đi chứ. Mới để cưỡng chế người ta à? Đúng rồi đấy, chị Nhật đã bảo là không đồng ý đi làm cho anh rồi, sao anh cứ ép chế đấy? Thôi, em nghĩ chắc là anh đang giả vờ đau chân để nhằm trốn tội đúng không? Anh tháo cái đấy ra đi xong rồi đi ra ngoài nói chuyện với bọn em đi. Lát nữa để anh Hằng còn đưa anh lên trụ sở. Anh thì chú ở chân anh đau anh không đi được đâu, vì đau thật chứ anh không phải đau dối. Đây chú xem này, không đi nổi. Anh đi công tác về nó bị ngã đế xương rồi. Anh đủ sâu vào đau lắm. Em không tin đâu. Nếu mà bị gãy thật thì phải đi ra bác sĩ băng bó cho chứ. Cái này anh ở cuốn vào đắp thuốc cái này chắc gì đó là bị đau thật. Có khi anh thấy chị Nhật chạy thoát rồi anh lại nghĩ cách để nhằm trốn tội đấy. Anh thì dối các chú làm gì? Anh thì ngã thật. Anh còn có cả đi bệnh viện, anh còn lấy cả hồ sơ về hết này. Đây các chú không tin này, anh đây, anh có hồ sơ bệnh án đây. Đây. Đúng đây. Đúng rồi, anh chú xem. Đây là anh ấy. Anh Hằng kiểm tra xem có đúng thật không?
Dạng xương thật. Cái chú công ty đấy cũng sẽ nộp cái án của anh đây, anh bị trục đầu gối với cái xương dán ở dưới bàn chân ấy. Thì cái cát là bị vùng cao nó trơn quá, sơ sẩy tí nữa. Thôi, chuyện của anh bị thương thế này thì sẽ là việc của anh thôi. Còn chỗ em hôm nay xuống đây để làm việc của anh thì là về cái việc anh tạm giữ người trái phép. Em không ngờ anh lại làm ra những chuyện như thế. Anh Ký ạ. Anh có biết anh tạm giữ người trái phép đấy thì có hành vi gì không? Anh cũng là người đi làm thì anh phải biết chứ. Anh cũng biết mà. Tại sao hôm trước chị Nhật đã từ chối anh như thế rồi mà anh vẫn còn lên ép chị Nhật đi ra đây làm cho anh à? Người ta đã không đồng ý rồi, anh có ép thì cũng đâu có được cái gì đâu. Đấy, bây giờ anh xem hậu quả của việc anh làm. Tôi muốn cô Nhật đi làm cho tôi, thì cô Nhật này đấy, hôm đấy thì tôi cũng đưa cô Nhật vào văn phòng của tôi nhớ được phòng cô Nhật ở đấy, với cô Nhật ở đấy để cô Nhật đi làm cho tôi thôi. Thì tôi cũng chẳng có gì, và đấy hôm đấy thì tôi cũng bảo cô Nhật đấy đi làm, mà cô Nhật không chịu đi thì tôi mới có tình nhốt cô Nhật ở phòng của tôi. Cái chuyện đấy thì chúng tôi đấy đã hỏi Nhật thì chúng tôi đã nắm rõ tình hình rồi. Vậy anh tự dưng anh đi tìm người ta bảo người ta làm việc cho mình làm hay không thì đấy là quyền lựa chọn của người ta chứ. Không tự dưng anh còn giam nhốt người ta nữa. Anh có biết hành vi đó là hành vi phạm pháp không? Đấy là cái tội thứ nhất. Cái tội thứ hai ấy, thì anh còn lên trên đấy anh còn nhét thêm một tờ giấy ở trên đấy phải không? Anh có viết một tờ giấy mà làm đi mấy ngày rồi giải quyết công việc xong rồi mới về. Đấy là chữ của anh hay là anh nhờ anh viết đấy? Đấy chữ của anh mà, với là anh làm anh viết để cho mẹ của cô Nhật đỡ lo thôi, với chú Mùi đấy. Biết là như thế mà anh làm như thế, anh có biết mọi người đi tìm kiếm Nhật rất là vất vả. Vậy trong vòng mấy ngày đấy không biết anh đi lên trên vùng cao hay là gì mà em không biết, mà em có nghi ngờ chỗ của anh rồi, mà em có thêm xuất đến tận nhà của anh này đấy, tìm nhà mấy hôm đấy không biết anh có ở nhà hay không mà tìm không thấy. Lúc đấy thì anh không ở nhà, các chú ấy tìm thì anh không thấy các chú. Hóa ra là mọi chuyện tất cả là do anh bày ra, làm mọi người vất vả đi tìm chị Nhật. Anh có biết anh làm như thế là sai rồi không? Mà anh vẫn còn bảo là xin mọi người bỏ qua làm sao được? Thì anh thì cũng thấy cô Nhật làm bên chú ấy thì lương cũng hơi bèo, thì anh ấy mới bảo cô Nhật đi sang bên anh làm thôi. Thì anh cũng không ngờ là bên chú lại không cho cô Nhật đi làm cho anh, cô Nhật không muốn đi làm bên anh ấy. Thì anh mới anh cũng thương cô Nhật mà, thì anh mới nhốt cô Nhật ở phòng của anh thôi, chứ anh không làm gì cả. Nhưng mà bây giờ anh mời người ta đi làm thì anh phải làm như thế nào chứ? Để nói chuyện, nếu mà người ta đồng ý thì mới được chứ. Đằng này người ta đã từ chối rồi, anh mời không được anh lại còn bắt người ta đến tận nhà anh như thế. Thế anh lại ép chị Nhật là phải đồng ý đi làm cho anh thì anh mới thả. Nếu không thì anh cứ nhốt chị Nhật mãi anh thế à? Nếu mà chúng tôi không tìm được chị Nhật đấy, cũng may là chị Nhật còn nhanh trí chạy thoát ra được đấy. Nếu không thì chả biết là bây giờ anh lại đưa chị Nhật đi đâu rồi. Anh cứ mở mồm ra bảo là thương chị Nhật nhưng mà anh lại làm như thế mà được à? Anh chỉ muốn cho cô Nhật đi làm cho anh thôi, thì anh thấy cô Nhật nó làm được chuối nó hơi bèo ấy ít, thì anh muốn
thu nhập cho cô Nhật thôi, mà cô Nhật không ghi. Mà anh nói như thế thì không đúng. Ít hay không thì bây giờ quan trọng của công việc, những người công việc chứ. Với lại mỗi một người thì cũng có người trả lương cao lương thấp chứ. Chứ mà anh cứ bảo là anh có tính tiền không, anh thích như thế nào thì anh làm thế đâu. Đúng rồi đấy, bây giờ lương thấp thì cũng là việc hợp đồng của tôi với chị Nhật thôi chứ liên quan gì đến anh. Thì người bảo thế thì cô Nhật muốn làm với anh thì thôi. Thì anh cũng sai đấy. Thì anh cũng đưa cô Nhật vào phòng của anh cũng có tin lỗi. Anh bảo thì sai rồi. Đấy, chỉ nói nhẹ nhàng thế nhỉ. Có một tin lỗi đâu. Lỗi này của anh rất là nặng rồi đấy. Thì anh cũng chả làm gì đâu. Anh nói là anh chả làm gì cô Nhật cả. Tôi cũng đi công tác thì tôi cũng nhờ thằng em ở nhà chăm sóc cho cô Nhật. Thì không may thì đi công tác lên vùng cao thì không may là mình đi làm ấy, thì đi tránh lên vùng cao thì cũng sơ suất là về thì xem công trình ấy thì không may nó ngã gãy chân. Thì về đến nhà nếu mà cô Nhật không đồng ý thì tôi cũng thả ra thôi, chứ tôi cũng chả có ý gì cả. Lên vùng cao thì cũng đường chân trượt quá thì tôi mình ngã xe, thì về nhà thì thấy bảo thằng em bảo là cô Nhật bảo các chú đã đi tìm thấy ở chỗ văn phòng của tôi rồi, thì về thôi. Anh ở văn phòng nào? Hôm nay anh còn ra lệnh cho để của anh xong anh chuyển Nhật đi chỗ khác phải không? Rồi chúng tôi còn đi tìm khắp nơi rồi tôi mới gặp ở chỗ Nhật chạy thoát được thì gặp ở ngay đường tôi cũng đang đi tìm kiếm thì mới gặp Nhật ở đấy đấy. Thế thì Chứ không phải ở văn phòng của anh hay gì ở đâu đâu. Thế thì tôi cũng tính là như thế, là muốn chuyển cô Nhật đi ra chỗ khác để để cho cô Nhật xem suy nghĩ thế nào. Nên tôi đi công tác, công tác về xem thế nào, cô Nhật nó không đồng ý tôi cũng thả đi thôi. Mà tại sao anh đang giam ở trong văn phòng mà anh lại không để đấy, anh lại chuyển Nhật đi chỗ khác là sao? Thì anh Như thế là anh đã biết chúng tôi nghi ngờ anh rồi đúng không? thì tôi cũng biết là các ông nghi ngờ rồi, bên chúng mùi cũng nghi ngờ tôi rồi, tôi biết rồi. Hôm trước tôi đã hỏi chị Nhật rồi, chị Nhật bảo là mấy cái hôm bọn tôi đến nhà anh để tìm anh ấy, hóa ra là anh ngồi ở trong nhà, bọn tôi gọi cửa nhưng mà anh không chịu ra. Anh biết thừa là bọn tôi đang đi tìm chị Nhật rồi anh còn trốn, làm gây khó dễ cho công tác tìm kiếm. Tốt nhất anh hãy khai giấu đầu đuôi rồi nhé, anh cũng là che giấu nhé, vì chúng tôi đã lấy lời khai của chỗ Nhật rồi hết rồi đấy. Đến giờ này anh vẫn còn quanh co chối tội à? Tôi nói anh thì tôi không chối đâu. Hôm đấy là thật sự là tôi cũng thấy các ông bên mùi với bên công an đấy, là tôi cũng nói thật là tôi cũng ngồi trong nhà ấy, nhưng mà các ông không nhìn thấy tôi rồi. Tôi thấy nếu mà sợ lúc đấy các ông vào không gặp tôi phát là sợ các ông bên mùi lại phản kháng chửi tôi thì tôi mới không dám ra ngoài để mở cửa cho các chú vào. Thế tại sao anh biết chúng tôi tìm kiếm như vậy, tại sao anh vẫn còn cố nhốt người ta là sao? Thì Sao anh không bảo là như thế này nọ đi, anh không hối lỗi luôn đi, thì bây giờ anh hối lỗi à? thì đấy tôi bảo tôi có lỗi thật đấy, thế đấy tôi cũng ra mở cửa cho các chú vào thôi, thì tôi cũng có cái lỗi, tôi cũng vi phạm đấy. Nhốt người những cái là mình nhốt người mình không xin phép ai mình nhốt ở đấy là coi như là mình có tội rồi, anh có tội rồi. Anh biết làm thế có tội mà anh vẫn còn làm. Đó là cô nhà đấy cứ chứng cự là không làm cho tôi thì tôi mới phải cố để cô nhà đó đi làm cho tôi mới ấy thôi. Anh cứ thấy người ta hiền anh bắt nạt như thế à? Người ta đã bảo là không đồng ý làm cho anh rồi anh cứ ép chị Nhật ở đấy, sau đó là còn nhốt chị Nhật nữa, làm cho chị ấy bị đói nữa. May mà chị Nhật còn nhanh trí còn chạy thoát ra được đấy, nếu không thì chả biết là bây giờ anh lại đưa chị Nhật đi đâu rồi, đi giấu ở đâu rồi. Tôi cũng có cho cô Nhật đói bữa nào đâu, tôi cũng chăm sóc cho cô Nhật đầy đủ hết mà, đúng không cô Nhật? Đấy thì chủ yếu là tôi có thích Biết là anh làm như thế và anh thích Nhật, muốn cho Nhật đi làm bên anh ấy, thì chắc chắn anh sẽ không cho Nhật đói với lại ấy rồi.
mà anh làm như thế là không đúng. Đấy thì tôi cũng có sai sót của tôi là đúng, với cô nhận là mình cũng xin phép đi, cũng xin phép bác với bên sếp Mùi là mình cũng xin phép là mình tự ý là mình đưa cô Nhật đi đấy. Đấy là tôi cũng có cái lỗi của tôi cũng hơi nặng một tí đấy. May mà anh còn chưa làm gì chị Nhật đấy, nếu không thì bọn tôi cũng tha cho anh đâu. Thì đấy, Anh bảo lỗi này chị hơi nặng, lỗi này là lỗi quá nặng đấy chứ không phải là nặng đâu. thì đấy thì tôi cũng bảo là lỗi của tôi nó cũng nặng, là tôi cũng không phải dự người ta bảo giam người trái phép ấy. Thì tôi cũng đây thì nếu cô Nhật mà đồng ý thì tôi đã thả ra rồi, cô Nhật cũng chịu đồng ý làm tôi thì tôi mới cố tình nốt cô Nhật vào 2-3 hôm xem cô Nhật như thế nào. Cô Nhật này với hôm kia tôi lại đi rồi có việc tôi còn được suốt là tôi đi công tác ở trên vùng cao thì tôi về đấy với nhà em tôi bảo là cô Nhật đấy các chú bên này là cô Nhật đi chuẩn đi rồi đấy thì các chú mới tìm tôi biết là tôi cũng mong là bên chú với chú Mùi với cô Nhật là xem như thế nào thông cảm với tôi. Chuyện này anh bảo là thông cảm thế nào? Anh gây ra chuyện như thế với chị Nhật xong anh bảo xin lỗi là xong à? Làm gì dễ thế? Bây giờ anh cũng như anh thì nó mà loạn hết rồi. Bây giờ có cả anh công an ở đây mà anh vẫn còn già mồm thế, anh còn bảo là xin lỗi cho qua thế à? Không có đâu. Thì đấy cái thì tôi cũng nói luôn là tôi cũng lỗi của tôi biết là cũng hơi nặng một tí, cũng nặng đấy không phải nặng tí đâu. Thì thôi xem bên chú với Mùi với bên cô Nhật xem nào có thông cảm cho anh được không. Không thông cảm được đâu. Thì Anh bảo người của anh đưa chị Nhật đi xong rồi còn trói chị Nhật vào cột nhà nữa. Xem tay của chị ấy đau tận bây giờ vẫn còn chưa khỏi kìa. Anh làm thế mà được à? lúc đấy thì tôi để không ở nhà nữa, tôi ở nhà thì biết là thằng quân tôi mà trói tay cô Nhật thì tôi đã ở tuần trước rồi và không biết. Hôm nay các chú đến nói các chú mới kể ra tôi mới biết. Cái đấy chắc chắn là anh ra lệnh người ta mới làm như thế. Thứ nhất, thứ hai thì anh còn di chuyển người cơ mà, không phải ở ngay văn phòng của anh đâu. Đấy, bây giờ anh thử để cho người khác ra trói anh cả ngày thế xem anh có chịu được không? Trong khi chị Nhật còn người con gái chân yếu tay mềm nữa. Anh bảo người của anh đi trói chị Nhật cả buổi thế mà cũng chấp nhận được à? Anh bảo mồm ra là cũng bảo anh thương chị Nhật mà anh làm kiểu đấy à? Chứ cái đấy là không phải tôi trói cô Nhật thì tôi cũng bảo em tôi là sẽ trông chừng cô Nhật cho cẩn thận vào chứ đừng trói thế tôi không biết đâu. Tôi cũng chưa ra lệnh cho quân thằng em của tôi làm thế đâu. Thế thằng em tôi sợ quá tôi nói thế, nói bảo là đấy xem cô Nhật thì nó trốn nhá, đấy nó mới sợ cô Nhật chạy thì nó buộc trói cô Nhật thôi. Chứ còn tôi không phải tôi làm, tôi làm công tác trên kia vùng cao. Tôi không cần biết là anh bảo hay là người của anh tự làm, nhưng mà bây giờ vấn đề là người của anh trói chị Nhật như thế là không được. Đấy thì đấy đúng là cũng sai, cũng hoàn toàn là không do tôi, là tôi cũng không phải tôi bảo luôn, mà thằng em tôi rất là nó cũng lỡ tay là nó sợ tí tôi về nhà không gặp không thấy cô Nhật là nó sợ tôi trách thì nó mới trói cô Nhật thôi. Đấy. Anh xem tay chị Nhật kia kìa, sưng tới tận bây giờ vẫn còn chưa hết đi kìa. Thế cô Nhật thấy nói nặng, thấy báo cáo anh cũng biết, nên là anh biết. Đấy, Báo cáo lúc nào? không ý là phải gọi điện cho tôi thì đấy thằng em của tôi là biết xin lỗi chứ. Bây giờ thằng em tôi trói đấy qua biết thế cho nên nay mà là thế tay vẫn sưng thì đúng là cũng lỗi do tôi đấy. Tôi cũng bảo trông chừng cô Nhật cẩn thận vào. Thì lỗi đấy, lỗi rõ ràng là lỗi của anh rồi, lỗi gì nữa. Thì đúng là tôi cũng lỗi của tôi cũng hơi như thế, là tôi cũng hơi nặng tí đấy. Anh đừng mà đổ lỗi cho người nọ người kia nữa. Anh phải chịu trách nhiệm hết toàn bộ trong cái chuyện này ấy. Cái đấy thì thôi, thế thì thôi bên chú công an với bên cô Nhật sẽ ngồi đấy thì thôi
cảm được không? Thì tôi xin thì tôi cũng vừa đi làm vừa cũng không may là gặp bị tai nạn thì cũng không lên rồi được, thì xem thế nào cho anh cũng rồi mình cũng cô Nhật đấy thì cũng vừa thằng em của anh nó cũng trói tay chứ là cũng mất sức khỏe chứ là thôi, thế thì để anh có một ít Ngọc Thành của anh thì thôi cho cô Nhật phụ giữ sức khỏe, xem bác chú có khả năng anh được không. Nhật Nhật bây giờ em định với lại cái chỗ ký thế nào? Giờ đưa anh ký lên đồn thôi. Nếu mà ra anh sẽ không tha cho ký theo dưới tạm hay đâu, anh sẽ đưa ký lên đồn để làm đúng theo luật đấy. Chân đau hay không thì cái đấy là việc của đấy thôi. Bây giờ nếu mà chân đau thì cho ký ở nhà đắp thuốc, hay mấy hôm là đỡ đau là anh sẽ dẫn lên trên đồn đấy làm việc. Quan trọng là bây giờ em muốn giải quyết như thế nào thôi. Thì là bây giờ em đây thì anh cũng chẳng làm gì em đâu, tôi cũng muốn cô đi làm với tôi thì cô xem nào, cô cho tôi xin lỗi cô đến gia đình của cô với bác gái ấy. Như thế hôm nào sang lên gặp bác gái thì tôi mới xin lỗi thằng Thường đấy, vì nó cũng thế, cô Nhật muốn đi làm với cháu thì tôi mới bắt cô Nhật đi thôi, chứ tôi chẳng có ý gì đâu, phải bắt cô Nhật để đi nhốt đi ấy đâu, đi cho cô Nhật đi làm thôi, cô Nhật không chịu đi thì tôi mới nhốt rồi, chứ xem mà cô Nhật thông cảm cho anh được không. Nên Nhật ạ, bây giờ cháu ký thì cũng nói thế rồi. Bây giờ nhất là quan trọng là vợ ý kiến của em thôi. Bây giờ em muốn giải quyết hài hòa hay là giải quyết theo pháp luật? Chị cứ suy nghĩ đi, xong là giải quyết như nào thì đấy là do chị thôi. Bây giờ chị là người chịu thiệt trong cái chuyện này. Đúng rồi. Với lại cháu ký thì cũng có giam em thì cũng đấy là cũng do lỗi của kỹ thuật, nhưng mà ký cũng không làm gì hại về đến em, sức khỏe của em với lại mọi thứ thì ký cũng chăm sóc. Thì giờ em xem tùy vào em muốn giải quyết như thế nào thôi. Nếu như chị không muốn giải quyết tình cảm mà chị muốn đưa ra pháp luật thì và em sẽ bảo anh Hằng đưa anh ký lên trụ sở, sau đó là mình sẽ nhờ luật sư các thứ nữa vào để làm việc với cho anh ký. Điều quan trọng là ý kiến của em chứ. Nhưng mà về chuyện này thì anh ký cũng chưa làm gì cho chị. Bây giờ Như thế anh bảo này nhé, bây giờ chỗ ký thì cũng nói chung thì với mọi người cũng quen biết thôi, ký cũng chưa làm gì quá đáng cho em, thì bây giờ ký cũng đi làm thì cũng bị tai nạn như thế rồi, thì bây giờ hay là mình phải kết hòa, có được không? bây giờ chị Nhật cứ quyết định đi. Giờ giờ em phải quyết định giải quyết kiểu gì em biết giải quyết chứ. Còn do cho anh ký nữa, bây giờ phải xem thiện chí của anh như thế nào. Nếu như anh vẫn còn cố chấp, còn không nhận là mình sai các thứ, còn gây cản trở chị Nhật nữa thì bây giờ chắc là không thể giải quyết tình cảm được đâu, phải đưa anh ký lên trên đồn đấy. Bây giờ thế này, anh cũng nói thế này, cô Nhật á, thì thôi thì lỗi của anh thì cũng khá nhiều lỗi đấy, anh quá lỗi nhiều thì thôi xem thế nào, em sẽ là để giải quyết tình cảm cho anh được không. Thì bên công an cũng đang đây rồi thì hỏi chú em giải quyết tình cảm được không, nếu giải quyết tình cảm được thì chú xem hỏi cô Nhật có đồng ý được thì ký vào đấy. Rồi được chị hiểu. Ký vào đấy xong là đây hành chính chứ là anh nộp, anh sẽ lên trên kho bạc anh nộp được không? Được. Đấy, còn cô Nhật đấy thì tí tôi cũng có ít tấm lòng là để thế là tí quà để
Thì quyết cho cô Nhật là bồi thường cho cô Nhật một ít tiền để cho cô Nhật là bồi dưỡng sức khỏe, cái tinh thần nữa. Thì đấy thì tôi cũng có lỗi tôi là thằng em tôi nhà nó trói tay cô Nhật tôi không biết, thì tôi thôi tí tôi hát riêng cô Nhật. Các chú đấy chú thông cảm cho anh cô Nhật đấy, chứ anh thì đi làm công tác anh không biết. Hôm qua anh về nó thấy cái bị cái chân anh về thấy lộ ra là thằng em tôi ở nhà nó trói tay cô, thì đúng là cũng hơi nặng các bạn. Đấy thì chú xem nào để có tình cảm được không. Thế thì mình lại có tình cảm nhé, được không? Bây giờ cho em mùi. Nếu thế thì theo ý kiến của chị Nhật đi, chị Nhật đồng ý thì anh cứ giải quyết tình cảm cho chị Nhật cũng được. Anh kia này, em nói đây nha, bây giờ giải quyết tình cảm ấy, thì thứ nhất là anh vẫn phải bị phạt hành chính. Đúng rồi. Thì cái tội của anh này cũng gọi là nặng đấy, chứ không phải là nhẹ đâu. Chẳng qua thì em cũng đến đây thì cũng thấy anh cũng bị thương chân đau thì như vậy, thì em mới dặn cho anh nhẹ, gọi là mình giải quyết tình cảm thôi. Đúng rồi. Nếu mà anh mà không có vấn đề gì á, mà em không thể để cho anh như thế đâu. Thì giờ cái chỗ phạt hành chính ấy thì em sẽ viết ở đây, anh về nộp phạt hành chính 20 triệu rồi em viết vào đây rồi anh ký vào, rồi mai ấy, hôm nay anh chân đỡ anh lên trên kho bạc rồi anh nộp cho em Rồi nhá. có thế này anh biết. Nhưng mà ít nhất anh cũng phải bồi thường cho chị Nhật một khoản để cho chị ấy về cái tổn thất tinh thần với sức khỏe nữa. Rồi cái đấy là bên chú Hoàng thì anh rồi cái đấy là tôi sẽ có trách nhiệm để bồi thường riêng cho cô Nhật về tiền để cho cô Nhật bồi dưỡng sức khỏe. Cái thứ hai nữa là cái tinh thần để cho cô Nhật nó thoải mái đi, chứ còn mình không có ý gì giờ ý cô Nhật muốn làm cho mình thì là nó lại phiền phức ra nó như thế này. Đấy, chỉ muốn cô Nhật làm cho tôi thôi, nhưng mà quay ra là tôi lại đúng, tôi lại không nghĩ được cái sâu xa là như thế. Chính ra tôi biết cô Nhật ở đấy làm cho tôi là tôi lại không nghĩ được cái hậu quả mình như thế này. Bây giờ anh bồi thường cho chị Nhật, anh định bồi thường bao nhiêu? Thì Cái đấy phải rõ ràng. thì cho cô Nhật khoảng 15 triệu đấy cho cô Nhật để sức khỏe tinh thần cho cô thôi. Anh đừng có mà nói anh thích cho bao nhiêu thì cho nhá. Cái này anh phải dứt khoát là anh cho bao nhiêu. Ở trong đó là có tiền bồi thường tổn thất tinh thần với sức khỏe này, với cả tiền chị Nhật bị anh giữ ở đây bao nhiêu ngày chị ấy không đi làm được, anh phải bồi thường cả khoản đấy nữa. Đấy chú Mùi này với em này chú Nhật á, thì tôi thì anh cũng có một ít để bồi dưỡng sức khỏe cho cô Nhật với tinh thần ấy. Đấy thì anh cho cô Nhật cái tinh thần đấy riêng là 15 triệu, xem cô có đồng ý không. 15 triệu anh thấy có hợp lý không anh ạ? Nếu bạn bồi thường tinh thần cho chú Nhật thì tính ra cũng không phí đâu, bởi vì do phí làm sai mà, với lại từ dưng nước người ta này nọ thì cũng cái tính cũng hợp lý. Nếu thế thì anh phải bồi thường riêng cho chị Nhật một khoản. Thế là Còn cái phần anh đi nộp phạt kia phải tính riêng. Phần nộp phạt thì đăng ký sẽ phải phạt riêng rồi, vì cái này để mấy hôm chân cũng ký đỡ ký lên trên đấy thôi. Tôi hôm đấy lúc nào đỡ anh lên trên đấy xong anh bảo cho em kia hay là có ai đấy rồi lấy cái like rồi mới sang kho bạc để mới nộp được. đúng rồi, cái đấy là đấy tí người ký xong bây giờ đấy cái đấy là đấy bây giờ đây lấy tiền bồi dưỡng cho sức khỏe của cô Nhật thôi. Thì đấy 15 triệu xem là cô nhận không, chú cầm hộ anh. Em có cần Chị Nhật cứ cầm đấy. Đấy là anh bồi dưỡng sức khỏe cho em thôi, chứ anh không làm gì cho em cả. cái này thì anh ký Cái này chị cứ cầm đấy đi. Thế là anh bồi dưỡng sức khỏe cho em tinh thần. Vì em đi làm bên anh ấy thì nốt bên em ấy thì sẽ em là tốt sức khỏe. em Sức khỏe chứ là tinh thần kia. Ở đấy anh ký không? ký cho em. Chị không phải suy nghĩ cho anh ký đâu. 2-3 hôm nữa là cái này chị cứ cầm đấy. anh đi lên nhé. Rồi. Cái này là anh ký bồi thường bồi dưỡng về sức khỏe tinh thần cho chị
mấy hôm chị bị anh Ký giữ đấy, cái này là anh ấy phải làm như thế, nếu không thì không được đâu. Thôi chị cứ nhận đấy, không sao đâu. Em thấy thế này còn ít đấy, nào lấy ra phải đăng ký nhiều hơn nữa. Nói chung thì đợt này anh làm chuyện này thì cũng may mắn là chưa từng chạm cái cô Nhật đấy. còn anh mà đồng chạm thì Đấy. không phải là chuyện nhẹ nhàng về quyết định Đúng cả. rồi, đứng rắc rối đấy. Mà may nó mình cũng là người ăn nói thật, mình chả có lỗi gì, lỗi của mình là lỗi có rồi, nhưng mà mình may là không có Nhật như người khác mà lôi kéo con Nhật vào cho thế nọ thế kia là rất đấy là nguy hiểm. Mình lại không làm như thế này, Nhưng mà là anh mình nhốt cho con Nhật để con Nhật để cho con Nhật xem nó suy nghĩ là đi làm cho anh thôi, thì anh mới cố cho con Nhật vào đấy, chứ không làm sao mình không nghĩ là nó như thế, mình nghĩ là những kiểu khác, nghĩ là cái con Nhật nhốt 2-3 ngày con Nhật nó thông thoáng, con Nhật làm cho mình, hóa ra con Nhật lại cứng cổ lên, nên là rắc rối đó. Đấy thì rắc rối thì gây ra hậu quả mình như thế. cái đấy là chuyện của anh thôi, anh tự nghĩ anh tự làm. Thực ra từ Nhật mà Nhật đấy, tính của Nhật đã quyết định cái gì là Nhật sẽ quyết định cái đấy, chứ Nhật không phải là muốn thay đổi là thay đổi luôn. Với lại bây giờ chỗ của Ký với chỗ Mùi thì hai bên cũng là người bên xây dựng thôi, làm ăn như thế nào thì bảo ban nhau là để làm ăn đi, chứ không phải là cứ bên này được cái này thì bên kia không được thì lại bắt đầu lại Đúng rồi. lôi ra rồi Không, lật thủng ra nhau, không được đâu. Cùng mình làm ăn bên xây dựng với nhau để mà thuận nhau là được. Và hôm đấy nhà mình cũng bên anh thì nó thiếu thư ký ấy, thì anh mới thấy cô Nhật làm cái đấy tốt quá thì anh mới kéo cô Nhật đi sang làm thôi, chứ không chả có ý gì. Như bây giờ thì không phải lo. Thế sao anh không tuyển người ngoài đi thiếu người? Chứ bây giờ chắc là tầm 2-3 hôm nữa anh lại tuyển thêm mấy cô ở dưới, chắc không may anh lại lấy cô Vân về ấy. Vì Nhưng mà em bây giờ có cả anh công an ở đây nhé, em cảnh cáo anh một lần cuối, anh đừng hoạt động ở chị Nhật. xem cô Nhật nó có đồng ý làm cho mình không. Bây giờ không phải nốt cô Nhật nữa, cứ hỏi thẳng cô và đi làm được cho mình thì cứ đi thì thôi, không làm thế này mình tội gì mà ý người ta kêu mình bảo mình nhốt cưỡng ép những tình thì nó khổ lắm, có nhất là không dám gặp và cô có đi làm cho mình không, đi điều thì cô đi, Thì rõ ràng là như thế rồi. bây giờ mình phải khôn là lại an toàn việt áp. Anh mất quá nhiều tiền rồi, mình nghĩ giờ này lại khổ, bây giờ anh biết rồi, anh còn khôn hơn đấy. Thế giờ anh biết tiếp. Anh bây giờ anh biết Thôi mà tóm lại là từ bây giờ anh đừng có mà rồi. Thế các chú vậy thôi, anh sao cũng lại làm nữa. Và tóm lại ấy, lần sau đừng có mà đi đến nhà Nhật với lại làm cái gì nữa. Nhật người ta quyết và cũng đi làm cho anh rồi. Thứ nhất, thứ hai anh xem nào hôm nào chân đỡ thì anh lên trên đấy lấy kia, lên trên đấy em viết tờ giấy xong là ta có mặt một khoản tiền này cho em nhá. rồi rồi ok. Thế Anh đừng có mà lên làm phiền chị Nhật nữa nha. chú về đây chú nhá, chú về anh chân đau tí nữa các chú cảm anh nhé. Cần rồi. Nhá, anh đây. Các mình phải Yên. Hay da, mình hôm nay cũng giải quyết được êm xuôi cho cả hai bên. Mình cũng không làm gì nhá, không thì mà đến tội là mệt với mình này nha, làm ăn này chết công việc nhờ làm cho mình, hóa ra mình còn bị cặp mình luôn. May hôm nay cũng giải quyết được, tình cảm hai bên không kiện cáo nhau thôi, thế này cũng vui vừa rồi. Số tiền này cũng vừa, chả có ảnh hưởng gì với mình thôi, biết không? Mày là đấy, đúng không? Số mình mày đen mà may, nó đen nó còn may nữa. Bây giờ mọi chuyện thì mình cũng giải quyết xong rồi. Với lại giờ phải đi ấy. Những chỗ công trình, những công việc nào đi làm thì nhất là phải để ý một chút. Những chỗ công việc mình làm. Với lại chỗ Ký thì hôm nay mình cũng giải quyết tình cảm này thôi. Nếu mà chân không đau thì mình có thể mình giải quyết theo pháp luật được. Mà cũng thấy ông chân đau quá. Với lại người cũng làm tội ác thì nó cũng gặp quả báo mà. Thì cũng gặp quả báo rồi thôi. Tiền này tiền này thì của anh Ký thì cũng gọi là bồi thường cho em một chút tinh thần thôi, thì em cứ lấy về để bồi dưỡng sức khỏe của em đi.
Cái đấy thì Nhật cứ nhận lấy đi, chị không phải ngại. Thôi sao em này thì Cái này thì anh đưa ký, cho em mà. cái này thì anh ký phải bồi thường cho chị đấy, Cho- nếu không cho- thì không được đâu. Còn chỗ ký còn phải đi nộp phạt thì ở đây mấy hôm chỗ ký đỡ ký khác lên nộp phạt thôi. Thôi bây giờ em với Mùi nếu mà ra đi làm ở đâu thì nhớ cẩn thận chút nhé. Còn bây giờ cũng xong công việc rồi thì giờ em còn về cơ quan còn giải quyết chút công việc nữa. Mà anh Hằng này, sau này nếu mà anh ký còn dám động vào chị Nhật nữa thì em nghĩ chắc là phải đưa anh ký đi cải tạo đấy. Đúng rồi, lần sau thì nếu mà còn tái phạm thì mình không để cái răng thế thôi. Chẳng qua thì đợt này cũng thấy ông chân tao như vậy thì đấy cũng chưa làm hại gì đến Nhật thì thôi. Nói chung thì thôi, cứ giải quyết tình cảm một chút cũng được. Dù sao chỗ mọi người cũng đều là quen biết. Rồi nhá. Đi nhá. Có gì thì Em cảm ơn anh nhé. có gì em cứ đưa Nhật về nhà nhé. Thì em đưa chị Nhật về. Ở đây mình cũng về. Bên mẹ chị cũng ở nhà thôi. Thêm mở cửa này chắc phải ở nhà. Mẹ chị đâu? Bác ơi. Cháu giải quyết cháu ký thế nào rồi cháu? Xong rồi bác ạ. Quyết xong hả? Bác ngồi đi. Cháu giải quyết thế này bác là cháu ký lên đồn chưa cháu? Dạ, bọn cháu với anh Hằng với chị Nhật đến tận nhà anh ký rồi. Cũng Nhưng không bác lên đồn à? giải quyết xong rồi phạt anh ký phạt tiền thôi. Phạt Vì tiền. bây giờ anh ký đang bị đau chân mà cháu không đưa đi được. Cháu ký bị đau chân à? Vâng. Bị ngã, bị tai nạn đấy, dạn xương. Thế à? Vâng. Tưởng là không đau chân thì cháu giải quyết xong phải bắt lên đồn cơ mới đúng. Cháu cũng nghĩ vậy đấy. Định bảo anh Hằng là bây giờ phải bắt anh ký lên đồn cơ, nhưng mà bây giờ anh ấy đau chân thì cũng không đưa đi được. Xong rồi với cả anh ấy cũng chưa đồng chạm gì đến chị Nhật ấy, chỉ giữ chị Nhật ở đấy. Xong rồi ý của anh ấy là muốn chị Nhật đi làm cho anh ký thôi, nên là bây giờ mình cũng không chị Nhật thì cũng không muốn cái chuyện này dài dòng, nên là chị ấy bảo là thôi phạt hành chính anh ký cũng được. Anh ký cũng phải bồi thường cho chị Nhật một khoản đó 15 triệu. 15 triệu à? Vâng. Thế cũng được rồi. Thế cái phạt cái hành chính kia có phạt nặng không cháu? Là 20 triệu bác ạ. 20 triệu à? Vâng. Cái đấy là anh ký phải lên nộp ở kho bạc riêng. Còn cái tiền này khác mà. Cái tiền này là tiền bồi dưỡng cho chị Nhật thôi. Thế à? Cháu ạ, có tiền bồi thường cho con gái này đấy thì hai mẹ con bác chắc công nhận Phải thế đó. vì mẹ con bác đừng giúp với các cháu nhỏ ở vùng cao đấy, có nhà còn khó khăn hơn bác đấy, À thế á? thì để góp cho các cháu nhỏ thôi. Thôi bác ạ. Cái tiền này thì tiền bồi thường cho chị Nhật, nên là bác với chị Nhật cứ lấy về để trang trải cuộc sống hàng ngày cũng được bác ạ. Tiền trang trải cuộc sống hàng ngày hai mẹ con bác chắc cũng kiếm cũng đủ bù thôi. Cái này chắc để hai mẹ con bác để góp các cháu nhỏ vùng cao thôi. Những cháu nhỏ nó có nhà còn khó khăn hơn con bác ấy, con bác ấy thì giúp cho các cháu nhỏ được cái nào hay cái đấy thôi. Cháu hiểu ý bác với chị Nhật rồi. Bác với chị Nhật thứ nhất là không muốn tiêu cái tiền của anh ký đúng không? Xong Vâng. thứ hai là muốn bây giờ mình hoàn cảnh của mình cũng
chưa tốt cho lắm nhưng mà cũng muốn giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn hơn mình đúng không? Vâng. Bác cũng thường ngày xưa bác được gặp rồi, bây giờ bác thấy các cháu nhỏ ở vùng cao đấy khó khăn thì bác cũng mẹ con bác cũng thấy thương lắm. Như thế thì trước mắt thì cứ tính thế trước, nhưng mà bây giờ tạm thời thì bác với chị Nhật cứ giữ lấy chi đi, xong rồi khi nào mà đi quyên góp thì nếu mà bác với chị Nhật thì muốn góp bao nhiêu thì đấy là bác với chị Nhật cứ góp. Vâng. Thế thì con cất để lúc nào có đi giúp các cháu nhỏ thì con mình để lấy cho các cháu nhỏ. Còn thì mẹ con bác cũng thấy thương, vì ngày xưa bác được gặp rồi khó khăn rồi, bây giờ nhà bác cũng khó khăn thôi nhưng mà cũng thương các cháu nhỏ. Bác không dùng, mẹ con bác không dùng cái tiền này nữa để giúp các cháu nhỏ này. Vâng, thế cũng được bác. Thôi bác ạ, bây giờ mọi chuyện cũng đã xong xuôi hết rồi. Bây giờ từ bây giờ trở đi ấy, thì cháu sẽ để ý chị Nhật hơn, không để cho chị Nhật bị như thế này nữa. Mà chị Nhật ạ, lần sau nếu mà có ai nói bảo chị đi đâu ấy thì chị đừng có đi nhá. Nếu mà bảo là em bảo chị đi ký hợp đồng ấy thì em đã nhắn tin gọi điện cho chị rồi. Khi nào mà có thông tin trực tiếp từ em thì chị cũng đi làm, nếu không thì chị đừng đi. Cháu ạ, bác muốn bảo cháu thế này, từ nay trở đi ấy, nếu con gái bác đi làm ấy, cháu cũng phải theo sau đừng cho ai mà hãm hại cái gì con gái bác nhé. Vâng, cháu biết rồi ạ. Chả qua là hôm đấy thì cháu cũng bận một chút việc ở ngoài kia thì xong cháu mới vào nhà chị Nhật thì đã không thấy chị ấy đâu rồi. Nếu mà cháu vào sớm hơn thì đã không có chuyện đấy xảy ra rồi. Vâng. Bác cũng con gái gặp mấy lần thế này thì bây giờ bác cũng thấy lo lắm. Đi làm là bác thấy lo rồi. Vâng. Cháu cũng xin lỗi bác về chuyện này nhé. Vâng, không sao đâu. Hôm qua là tại con gái bác cũng con người hiền lành ấy, cứ thấy cháu Ký rủ là đi thôi. Không phải cháu đuổi con gái bác đi đâu. Cái này Cháu cũng không phải xin lỗi đâu. cái này cũng không hoàn toàn trách chị Nhật được bác ạ. Cái này thì chị Nhật cũng chỉ vì lo cho cháu, cũng nghĩ bảo là cháu bảo chị Nhật đi, nếu mà chị Nhật không đi thì cũng không được, nên là chị Nhật mới nghe được theo lời anh Ký thôi. Cái này thì bác cũng đừng có trách chị Nhật nhé. Không, bác không trách đâu, chẳng bác nghĩ là con gái bác con người hiền lành ấy, thì cứ thấy cháu Ký nói thế này thì nó cũng tin tưởng thôi, là đi thôi. Vâng. Mà từ bây giờ mình cứ tránh xa anh Ký ra được chị ạ. Rồi, cháu nói đúng đấy. Bây giờ con phải nhớ nhé, cứ thấy cháu Ký thầy là con phải tránh xa nhé, con đừng có mà đi gần. Được gặp một lần hai lần qua thì con cũng hiểu rồi. Và bây giờ thì anh Ký cũng đã bị phạt như thế rồi, cháu nghĩ chắc là anh Ký cũng không dám động đến chị Nhật nữa đâu. Nãy cháu với anh Hằng cũng đã cảnh cáo anh Ký rồi, lần này là lần cuối cùng đấy, nếu không thì lần sau còn lên đây gây phiền cho chị Nhật nữa thì chắc là bọn cháu sẽ báo công an để đưa anh Ký đi cải tạo đấy, Rồi, không tha cho anh ấy nữa đâu. cháu nói thế là đúng đấy, bác không nghĩ như thế. Thôi cháu ạ, giờ cũng muộn rồi. Cháu cũng vất vả mấy hôm nay, vất vả với bác là tìm con gái bác. Thì ở lại với mẹ con bác ăn bữa cơm, Dạ. bữa rau xanh thôi. Thế, Bác chẳng có gì. thế cũng được bác. Thế thì cháu ở lại bác ăn cơm xong rồi lát nữa cháu đi làm xong cũng được. Rồi. Bác cũng cảm ơn cháu đấy, giúp đỡ bác tìm con gái bác. Bây giờ thấy con gái bác về đến nhà là ổn định rồi, xong xuôi việc hết rồi thì bác thấy vui lắm rồi. Vâng. Kể cả cơm chấm muối bác cũng thấy ăn ngon lắm đấy. Vâng đúng ạ, cháu chỉ cần được nhìn thấy chị Nhật, được ăn cơm cùng chị Nhật là cháu vui lắm rồi bác. Thôi bây giờ mình đi nấu cơm với nhỉ? Vâng. Cháu cứ nghĩ đi, bác lên nhà lấy cơm về nấu ở dưới bếp này. Thế thôi chị Nhật ngồi đây nghỉ ngơi nhá, để em đi Cháu giúp cứ bác ngồi đấy, một cứ tay. ngồi nghỉ đấy, để bác cứ Không sao đâu nấu bác. cũng được mà cháu. Chị Nhật vẫn còn mệt thôi, chị cứ ngồi đây nghỉ để em đi giúp bác.